Năm 2020, thị xã Ngã Bảy bất ngờ được công nhận là thành phố thứ 2 trực thuộc tỉnh Hậu Giang. Lúc đó, nó đã nhận được nhiều ý kiến khen chê của người dân các địa phương, bởi người ta chỉ thấy nó là một cụm dân cư nhỏ ở chỗ giao nhau của 7 con kênh đào. Nhưng thật ra, đằng sau đó là cả một câu chuyện văn hóa. Thành phố này như là một bảo tàng ngoài trời, mà ở đó chúng ta chứng kiến cả 3 giai đoạn phát triển điển hình nhất của một đô thị miền Tây Nam Bộ trong vòng 100 năm. Thông qua video này, chúng ta sẽ thấy chiều sâu và bản sắc đó đằng sau 7 ngã kênh này. Ngã Bảy là một thành phố nội địa nằm về phía tây sông Hậu thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Việt Nam. Địa phương thì cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 33 km và cách thành phố Sóc Trăng khoảng 30 km. Mặc dù Ngã Bảy hiện trực thuộc tỉnh Hậu Giang, nhưng mà trong nhiều giai đoạn thì nó có mối quan hệ mật thiết với Cần Thơ. Ngã Bảy nằm lệch về phía đông của tỉnh Hậu Giang, cách thành phố Vị Thanh, trung tâm hành chính của tỉnh, trên dưới 40 km đường chim bay và khoảng trên 50 km đường bộ. Phía bắc giáp huyện Châu Thành, phía tây và phía nam đều giáp huyện Phụng Hiệp, phía đông giáp huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng. Khu vực Ngã Bảy trước năm 2005 từng là một phần đất thuộc huyện Phụng Hiệp. Nó từng là trung tâm kinh tế và đầu mối giao thông của huyện này. Thành ra các bạn đừng có cười khi mà thấy một số người cao tuổi còn gọi khu vực này là Phụng Hiệp hay Ngã Bảy Phụng Hiệp. Giờ đây thành phố Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp là hai đơn vị hành chính khác biệt. Mặc dù trong thành phố thì những tên gọi cũ như là cầu Phụng Hiệp, nhà thờ Phụng Hiệp, kinh sáng Phụng Hiệp vẫn còn được giữ cho đến ngày hôm nay. Để thấy rằng là hành chính thì có thể thay đổi, nhưng lịch sử phát triển của một vùng đất thì khó đổi thay. Phụng Hiệp, vùng đất bị bỏ quên. Thử ra lại gia định Thành Thông Chí xuất bản vào đầu thế kỷ 19 thì trong một Sơn Xuyên Chí, tức là một ghi chép các ngọn núi và con sông, hầu như không đề cập một con sông hay là kênh đào nào trong khu vực Phụng Hiệp này, nói chi là tới 6-7 ngã kênh, đúng không? Điều này là dễ hiểu thôi, tại vì ở thời điểm đó, vùng đất Phụng Hiệp còn rất hoang hóa và có thể nói là vùng sâu vùng xa. Tới khoảng năm 1839, khu vực này và cả khu vực trung tâm thành phố Cần Thơ bây giờ nằm trong huyện Phong Phú, Phủ Tuy Biên, tỉnh An Giang. Lúc này, nhiều ngôi chợ đã được thành lập và Cần Thơ bắt đầu có những chuyển biến mới. Phía dưới nữa là vùng đất Ba Xuyên, tức là Sóc Trăng bây giờ. Một số làng xóm cũng đã được hình thành. Thế nhưng, theo ghi chép của nhà nghiên cứu Nhâm Hùng, thì ở nơi cách Lỵ Sở chưa đầy 30 cây số đường chim bay, dải đất Ngã Bảy Phụng Hiệp vẫn chưa có chuyển biến gì, ngay cả một địa danh hành chính thì cũng chưa có. Khi người Pháp tới, họ chia nhỏ các tỉnh Nam Kỳ thành các hạt. Và đây là bản đồ hạt Tham Biện Cần Thơ năm 1890. Với công nghệ bản đồ khá chuẩn thì chúng ta có thể định vị khu vực Ngã Bảy Phụng Hiệp cách cửa Vàm Rạch Mái Dầm khoảng 16 km về phía tây nam. Khu vực tiếp giáp với hạt Tham Biện Sóc Trăng trên bản đồ lúc này thuộc làng Thượng Bình, Tổng Định Bảo. Không có một dấu hiệu gì cho thấy một xóm làng, nói chi là đô thị. Người Pháp thể hiện trên bản đồ giống như là một vùng đất lao sậy hoang vu. Đến năm 1899, năm 1900, danh xưng hạt Tham Biện bị bãi bỏ và chuyển thành các tỉnh. Tỉnh Cần Thơ thì không có thay đổi nhiều về địa giới, nhưng phần phía nam của Tổng Định Bảo tách ra thêm một tổng mới là Tổng Định Hòa. Và khu vực Phụng Hiệp tương ứng với các làng và các ấp Tường Hiệp, Tường Hưng, Phụng Tường, Phụng Sơn, vân vân thuộc Tổng Định Hòa. Đối chiếu với ghi chép trong chuyên khảo về tỉnh Cần Thơ thì các làng và các ấp trên bản đồ này là hoàn toàn trùng khớp. Lúc này thì các làng và các ấp đã có dân cư với trung bình 200, 400 và thậm chí là trên 1.000. Vậy thì bước ngoặt gì đã diễn ra trong một giai đoạn ngắn ngủi năm 1890 đến những năm 1900? Đó là sự ra đời của các con kênh đào. 7 con kênh đào. Không có các con kênh đào này, chắc chắn không có thành phố Ngã Bảy của ngày hôm nay. Xem lại bản đồ này vào khoảng năm 1910, ngay tại ấp Tường Hiệp đã có 4 ngã với 4 con kênh đào, gồm Cai Thiện, Xẻo Dông, Xẻo Môn và kênh Carabelli. Tên gọi các con kênh và thời điểm đào kênh thì có khác nhau theo những tài liệu khác nhau. Như vậy thì những con kênh tạo nên 7 ngã là gì? Chúng ta sẽ chuyển sang bản đồ vệ tinh và dùng các địa danh hiện nay. Thời điểm đào kênh thống nhất theo nhà nghiên cứu Nhâm Hùng và nhà nghiên cứu Sơn Nam. Đầu tiên là kênh Mương Lộ Sóc Trăng, nối từ Ngã Bảy tới thành phố Sóc Trăng, dài khoảng 25 km, được đào từ năm 1901 đến năm 1905. Sở dĩ nó mang tên là kênh Mương Lộ tại vì khi đào kênh này thì người ta dùng đất để mà đắp quốc lộ Đông Dương, hiện nay là quốc lộ 1 đoạn Ngã Bảy Sóc Trăng. Thứ hai là kênh Mang Cá, nối Ngã Bảy với chợ Kế Sách, dài khoảng 18 km. Nó được đặt tên theo mang cá của cầu Phụng Hiệp. Mang Cá tức là đường dốc ở hai bên bờ sông, nối vào hai đầu cầu. Thứ ba là kênh Cái Cô, dài khoảng 15 km, xẻ thẳng từ sông Hậu vào nội đồng, giúp đưa nước vào các cánh đồng cũng như là rửa phèn vào mùa mưa. Đây là con kênh rộng nhất trong 7 ngã kênh, với chiều rộng trung bình hiện nay là khoảng 120 m. Thứ tư là kênh Xẻo Dông, hướng về Cần Thơ. Nó cũng được đào để đắp đường quốc lộ đoạn Ngã Bảy Cần Thơ
và nó cũng được gọi là kinh Mương Lộ. Nhưng mà để phân biệt với Mương Lộ Sóc Trăng thì người ta gọi nó là kinh Xẻo Dông do có nhiều cây dông mọc dại. Con kinh được đào vào năm 1908. Thứ năm là kinh Xẻo Môn dài 12 km, được mở rộng từ một con rạch nhỏ, thông sâu vào nội đồng, điểm cuối là chợ Hòa Mỹ, huyện Phụng Hiệp ngày nay. Thứ sáu là kinh Lái Hiếu, kết nối ngã bảy với cây Dương, Long Mỹ và nối vào một nhánh của sông Cái Lớn. Con sông này thì lại ăn thông ra Vịnh Thái Lan. Con kênh thì khá dài, 25 km, đi qua một vùng trũng gọi là Lung Ngọc Hoàng, mang nước ngọt cho vùng đồng sậy, góp phần khẩn hoang cho hàng ngàn hecta đất của các huyện phía Tây tỉnh Hậu Giang. Kinh Lái Hiếu có thể được đào vào năm 1906 và được đặt tên theo một người lái buôn ở trong làng tên là Hiếu. Không biết ông này buôn bán gì ha. Cuối cùng, ngã thứ 7, kinh Quảng Lộ Phụng Hiệp, nối ngã bảy Phụng Hiệp với thành phố Cà Mau. Đây là con kênh dài nhất và quy mô nhất, lên tới 140 km, giúp mở rộng hệ thống giao thông thủy cho cả bán đảo Cà Mau và đi qua 4 tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau. Các ghi chép cho thấy nó được đào thành 2 giai đoạn, nhưng mà tôi chưa tìm hiểu kỹ là 2 giai đoạn này là những năm nào. Trong 7 nhánh kinh này thì 3 nhánh quan trọng nhất là kinh Cái Côn, kinh Lái Hiếu và kinh Quảng Lộ Phụng Hiệp. Chúng ta sẽ định vị 7 hướng kinh này để tí nữa nó sẽ là những điểm mốc để trình bày trong các phân đoạn sau. Văn minh kinh sáng. Đó là cách gọi của nhà nghiên cứu Sơn Nam. Mỗi đô thị từ những thị tứ trước đây, những thị trấn cho tới thị xã thành phố của miền Tây đều gắn ít nhất với một con sông hay là một con kênh đào. Huống hồ chi ở ngã bảy này thì có tới 7 con kênh lớn và hàng chục con kênh nhỏ đan xen với nhau như mắt võng. Khác với Bắc Bộ, nơi mà những cái xóm làng thường được quy tụ thành từng cụm, ở đó người ta sẽ xây dựng đường làng kết nối, không nhất thiết là phải gần sông. Nam Bộ thì khác, suy cho cùng khi mới bắt đầu, người ta cũng không phải là những lớp dân giàu có lắm. Thường thì họ sẽ chọn dựng nhà cặp theo các kênh rạch để thuận tiện đi lại bằng đường thủy. Và khi những con kênh đào tạo nên những thủy lộ mới, nó kéo dài tới đâu thì dân lập làng tới đó. Tại các giao điểm của các dòng kênh thường hình thành ở một cụm dân cư, ở đó chợ sẽ được lập đầu tiên. Đây là giai đoạn sơ khai của một đô thị Tây Nam Bộ. Năm 1904, khi những con kênh đào đầu tiên được đào, thì tại ấp Tường Hiệp lúc đó, tức là trung tâm của thành phố ngã bảy bây giờ, chỉ có 213 người. Từ vùng Lao Sậy, 7 ngã sông tự nhiên thành một giao điểm của khu vực Tây Nam Đồng bằng. Ghe thuyền từ Rạch Giá, Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cần Thơ đổ về. Người Pháp tiếp tục xẻ đôi Cù Lao Mây thuộc huyện Trà Ôn bây giờ để hàng hóa được thông thương qua Vĩnh Long rồi Mỹ Tho đi Sài Gòn. Dân tứ xứ đổ về càng đông hơn. Sau này thì không tìm thấy địa danh mang tên Tường Hiệp nữa, có thể nó đã hợp nhất với các ấp Phụng Sơn, Phụng Tường để thành lập làng Phụng Hiệp. Khoảng năm 1915, quận Phụng Hiệp được thành lập, quận lỵ thì được đặt tại giao điểm này. Ở giai đoạn tiếp theo, nhà cửa bắt đầu xây dựng thêm lớp thứ 2, thứ 3 tính từ bờ sông. Làng mới Phụng Hiệp bắt đầu có những cơ sở của quận lỵ như là dinh quận, bưu điện hay nhà dây thép. Sau đó, nhà thờ Phụng Hiệp cũng được xây dựng, phục vụ tín ngưỡng cho người dân và công chức. Năm 1915 được xem là cột mốc hình thành đô thị ngã bảy Phụng Hiệp. Ghe xuồng Cát Ngã về buôn bán, hình thành nên chợ nổi lớn nhất Nam Bộ bấy giờ. Cảnh chợ nổi trên bến dưới thuyền trở thành một nét văn hóa đặc trưng nhất. Hành chính. Sau thời kỳ Pháp chiếm đóng thì Phụng Hiệp còn tiếp tục thay đổi khi trực thuộc tỉnh Phong Vinh 1956-1975, tỉnh Hậu Giang cũ 1976-1991, rồi tỉnh Cần Thơ 1991-2003. Đến tháng 11 năm 2003, Cần Thơ trở thành thành phố trực thuộc trung ương và một phần đất phía nam của tỉnh Cần Thơ trước đây, bao gồm huyện Phụng Hiệp, giao về cho tỉnh mới Hậu Giang. Sau cột mốc hình thành ngã bảy Phụng Hiệp được 90 năm, tức là năm 2005, thì một phần đất vốn là trung tâm của huyện Phụng Hiệp tách ra thành lập thị xã mới, lấy tên là thị xã Tân Hiệp. Một cái tên khá xa lạ và không có tính nhận diện cao. Gấp rút trong vòng 1 năm thì thị xã Tân Hiệp đổi tên thành thị xã Ngã Bảy. Và như chúng ta biết thì đến năm 2020, thị xã được công nhận là thành phố trực thuộc tỉnh Hậu Giang cho đến nay. Hiện nay thì thành phố Ngã Bảy chỉ có 4 phường, 2 xã. Phần lớn các nhánh sông cũng là ranh giới giữa các phường. Trung tâm thành phố là phường cùng tên, Ngã Bảy, có ranh giới là kênh Mang Cá và kênh Xẻo Dông. Phường Lái Hiếu nằm bên hai bờ kênh Lái Hiếu, bị giới hạn bởi kênh Xẻo Dông và kênh Quảng Lộ Phụng Hiệp. Phường Hiệp Thành chạy dọc theo kênh Mương Lộ Sóc Trăng, có ranh giới là kênh Quảng Lộ Phụng Hiệp và kênh Mang Cá. Phường Hiệp Lợi là một phường được thành lập mới, lệch về ngoại ô Tây Bắc, nằm bên hai bờ kênh Xẻo Dông. Hai xã là Đại Thành và Tân Thành. Giao thông. Nãy giờ chúng ta nói về giao thông thủy nhiều rồi nên là không bàn lại. Đoạn này chỉ nói về giao thông đường bộ. Cầu Phụng Hiệp bắc ngang kênh Cái Côn là điểm nhấn giao thông của thành phố này. Cầu là một đoạn của quốc lộ 1 chạy theo hướng Tây Bắc Đông Nam.
Đầu trên nối với Cần Thơ, đầu dưới nối với Sóc Trăng, Bạc Liêu. Nó cũng là con đường huyết mạch từ thời Pháp đến nay. Đây là quốc lộ 1 đoạn qua phường Hiệp Thành, hướng đi Sóc Trăng, đã được nâng cấp rất tốt với 4 làn cơ giới và 2 làn thô sơ, mặt đường rất là xịn. Năm 2005, tuyến đường Quảng Lộ - Phụng Hiệp cũng được xây dựng, có điểm đầu tại ranh giới tại phường Ngã Bảy và phường Hiệp Lợi trên quốc lộ 1 và điểm cuối là ngoại ô phía đông của thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, với chiều dài hơn 119 km, rút ngắn đáng kể khoảng cách từ Cần Thơ và Ngã Bảy đi Cà Mau. Tuyến đường chạy dọc theo bờ đông của kênh Quảng Lộ - Phụng Hiệp theo tiêu chuẩn của quốc lộ. Thực chất đây là một quốc lộ hiếm hoi ở Việt Nam mà không được đặt tên theo số thứ tự và thậm chí là ở cột lý trình cũng không để chữ quốc lộ luôn. Trong các ngã kênh còn lại thì chỉ có kênh Lái Hiếu là có tuyến đường cặp kênh tạm được là đường tỉnh 927 đi Long Mỹ và hướng ra thành phố Vị Thanh. Gần đây mới có thêm một tuyến tỉnh lộ 927C cặp kênh Cái Côn hướng ra sông Hậu. Còn các tuyến kênh khác thì đường xá chưa tốt lắm. Đô thị Ngã Bảy. Đây là bản đồ vệ tinh các tuyến kênh tại khu vực Tây sông Hậu của Việt Nam. Còn đây là bản đồ đường phố Paris của nước Pháp. Có một sự tương đồng trong định hướng phân chia không gian của một khu vực địa lý. Không rõ việc đào kênh có kèm theo ý đồ quy hoạch gì hay không, nhưng chỉ riêng trong khu vực Hậu Giang, Cần Thơ thì những giao điểm 5, 6, 7 ngã rất nhiều. Dọc xuống Sóc Trăng thì thêm một số điểm nữa. Thành phố Ngã Bảy thì ở một điểm điển hình nhất, nơi mà các anh chị truyền thông hay gọi là cái rúng của đồng bằng. Còn người Pháp từng gọi nó bằng một cái tên rất hoa mỹ là Étoile de Phụng Hiệp, có nghĩa là ngôi sao Phụng Hiệp. Nhưng ở thời điểm đó, Ngã Bảy chỉ là trung tâm của một quận, chứ nó không có định hướng để trở thành một trung tâm của một tỉnh hay một vùng. Thành ra, vị trí thì đẹp, nhưng ngay từ đầu, việc quy hoạch đô thị của Ngã Bảy là không có rõ nét lắm. Chủ yếu là để phát triển tự nhiên. Chúng ta từng thấy có một giai đoạn mà bờ kênh mới được xem là mặt tiền. Người ta cạnh tranh với nhau từng mét mặt kênh. Qua giai đoạn đó thì người ta mới tính tới việc lên bờ để làm nhà. Đường xá mới mở ra. Như vậy thì đường xá nó đi sau một bước, thành ra sau này để mở rộng thì nó khó hơn rất nhiều. Chúng ta đang ở trong một giai đoạn mới, nghĩa là giai đoạn phân khu có chủ đích. Những khu vực đô thị mới xa bờ kênh có tính kết nối tốt bằng đường bộ thì bắt đầu được xây dựng lên. Ở góc Tây Bắc của trung tâm Ngã Bảy hiện hữu đang được quy hoạch rất tốt, đường xá rộng rãi và đầy đủ các chức năng cho dân cư ở đó. Nhiều khu như vậy ở các phường Lái Hiếu, Hiệp Thành cũng được đưa vào quy hoạch. Thành phố Ngã Bảy có diện tích tự nhiên 78 km² với dân số khoảng 61.000 người. Nếu tính dân số quy đổi thì tầm khoảng 100.000 người. Về quy mô dân số và diện tích thì thành phố Ngã Bảy nhỏ hơn Vị Thanh, nhưng mật độ dân số thì có đông hơn, với khoảng 770 người trên 1 km². Phường trung tâm Ngã Bảy thì có mật độ khoảng 3.700 người trên 1 km². Vì nằm trên trục giao thông chính nên thành phố này có phần nhộn nhịp hơn Vị Thanh, cũng do lượng khách vãng lai lớn. Cư dân Ngã Bảy bây giờ không phải ai cũng đi xuồng đâu, người ta đi xe không à. Cư dân cũng chịu chi tiêu nên đời sống có phần năng động. Trong tương lai nếu có định hướng tốt thì Ngã Bảy có thể sẽ sung túc và rộn ràng hơn, không kém gì các đô thị khác trong vùng. Vấn đề của thành phố này là nhà tạm ven sông còn rất nhiều và tình trạng sạt lở khá nghiêm trọng. Một số tuyến kênh như là kênh Cái Côn, kênh Lái Hiếu dòng chảy rất mạnh. Do địa phương chịu ảnh hưởng từ biến động của lượng nước sông Hậu và sông Cái lớn, ảnh hưởng của triều Biển Đông và Biển Tây, nên chênh lệch mực nước một số ngày rất cao, khiến cho vấn đề sạt lở của Ngã Bảy trở nên điển hình cho các đô thị ven sông ở Nam Bộ. Đời sống kinh tế. Ngã Bảy ban đầu là một vùng hoang vu, sau đó trở thành một vùng trồng lúa và cây ăn trái, rồi thành một trung tâm giao thương mua bán. Điều đó nó cũng tạo nên bức tranh kinh tế hiện tại của thành phố. Dựa theo báo cáo quy hoạch sử dụng đất giai đoạn 2021-2030 của thành phố, thì hiện nay tỷ trọng ngành nông nghiệp chiếm khoảng 20%. Ngoài mía, lúa và nuôi cá tra trên các ngã kênh, thì địa phương còn có các vườn cây ăn trái nổi tiếng như chôm chôm và đặc biệt là cam sành với khoảng 2.000 hectare. Tiểu thủ công nghiệp của Ngã Bảy gắn với sự phát triển của chợ nổi, đó là những làng nghề chuyên phục vụ cho việc mua bán trên sông. Đó là những làng nghề đóng ghe xuồng, nghề đương cần xé. Thành phố có một số cụm công nghiệp tại phường Hiệp Thành, nơi có một số công ty sản xuất phân bón, mía đường, chế biến thủy sản và xay sát gạo. Về ngành thương mại dịch vụ chiếm khoảng 43% và đang có chuyển dịch tốt. Riêng đối với lĩnh vực du lịch thì nhìn chung còn khá đơn giản, các sản phẩm du lịch còn khá sơ sài. Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ năm rồi đạt hơn 8.167 tỷ đồng. Tổng thu ngân sách nhà nước cả năm đạt hơn 420 tỷ đồng. Ngã Bảy trong văn hóa Nam Bộ. Mày về thì biển quá ruộng dâu. Chị hai anh hai mày bán đất dời ra Ngã Bảy làm nhà máy xay lúa rồi. Đây là cảnh phim trong một bộ phim của đạo diễn Trần Mỹ Hà. Ban đầu thì nó có tên là Tiếng Đờn Kìm.
từng bị cấm chiếu, sau đó thì cắt đi 1/3 và đổi tên thành Chuyện Ngã Bảy. Không bàn đến nội dung phim, nhưng nó đã bày ra những nét đặc trưng trong sinh hoạt của một đô thị sông nước điển hình của Nam Bộ. Còn trong văn học, ở một tác phẩm của nhà văn Nguyễn Ngọc Tư, không biết là trong tập truyện ngắn Đảo hay là tiểu thuyết Sông, tôi không có nhớ rõ cốt truyện lắm, nhưng mà có một đoạn nói về một đô thị nơi hội tụ của nhiều ngã sông. Đó là một cái điểm trên hành trình của một nhân vật chính thì phải. Lúc đó thì tôi liên tưởng ngay tới Ngã Bảy, tại vì cái cách mô tả đô thị rồi tác động của dòng chảy đến cái việc xây nhà cửa, rồi đến lối sống sinh hoạt của người dân thì tôi cảm thấy rất là giống. Nhưng mà khi soạn lại nội dung video này thì tôi lại không có tìm thấy quyển sách đó, thành ra là các bạn nào mà fan cứng của nhà văn Nguyễn Ngọc Tư thì có thể chia sẻ thêm ở phía dưới bình luận. Sự liên tưởng tới Ngã Bảy có lẽ vì nó là một cái đô thị quá đặc trưng. Năm 1959, soạn giả Viễn Châu viết bài ca cổ Tình Anh Bán Chiếu và câu vọng cổ: Ghe chiếu Cà Mau đã cắm sào trên bờ kinh, ngã bãi sau cô gái năm xưa chẳng thấy ra chào, đã trở thành một câu vọng cổ điển hình mà người có mê cải lương hay không đều đã từng nghe qua. Vì bài vọng cổ này mà địa danh Ngã Bảy trở nên nổi tiếng khắp Nam Bộ. Có những cái câu rất là đặc trưng, ví dụ như là tôi vác đôi chiếu bông từ dưới ghe lên xóm rẫy. Cái đoạn này thì nó liên tưởng ngay đến một cái xóm ở bên bờ kinh Cái Côn, đối diện với xóm chợ ở bên đây. Rồi cái câu như là khuya đêm nay ngồi chờ nước lớn, nỗi buồn đau cứ canh cánh bên lòng. Chúng ta đã nói về vị trí của Ngã Bảy lúc nãy rồi. Nó ảnh hưởng của chế độ thủy triều trên Biển Đông và Biển Tây, nên việc đi ghe vào các nhánh kinh, đặc biệt là các nhánh kinh nhỏ, thì nó phụ thuộc rất nhiều vào con nước lớn rồng. Sau này, bài vọng cổ được dùng làm cốt truyện cho vở cải lương cùng tên, nhưng không gây được nhiều tiếng vang lắm. Chợ nổi Ngã Bảy. Văn hóa chợ nổi hình thành khi mà đường thủy phát triển. Chợ nổi Ngã Bảy hay còn được gọi là chợ nổi Phụng Hiệp từng được ghi chép là rất sung túc trên bến dưới thuyền, và chúng ta cũng đã thấy qua những tư liệu xưa. Có thể nói là 1910 với chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ. Nhưng mà lần đầu tiên khi đến Ngã Bảy vào năm 2015, đi tìm cái chợ nổi thì không ra luôn. Có chăng là chỉ lác đác vài những cái xuồng ghe để chở người ta qua sông, hay là một số ghe trái cây chở từ miệt vườn ra để cập bến ở đây. Đến nay thì như các bạn đang thấy đó, đường bộ ngày càng phát triển, chi phí vận chuyển cũng cạnh tranh hơn. Công chuyển hàng thì nó cũng ít hơn so với là đi ghe. Sự sung túc của chợ nổi giảm đi cũng là một điều tất yếu. Nếu mà coi chợ nổi như là một di sản thì chúng ta không phải khư bắt nó tồn tại như là cách 100 năm trước, mà coi nó như là một phần lịch sử. Nghe đâu địa phương cũng đang dự định phục dựng chợ nổi. Theo tôi thì việc phục dựng chợ nổi không phải là bắt thương lái từ trên bờ xuống sông để mà kinh doanh buôn bán và buộc là những cái tiểu thương này phải là chủ thể của cái chợ nổi. Mà nếu mà chúng ta có phục dựng lại thì chúng ta phải tính nó khác đi, lấy khách du lịch làm trung tâm. Có nghĩa là xây dựng một cái hệ sinh thái nổi ở trên sông, bao gồm tất cả các cái dịch vụ để phục vụ cho du khách và có những cái bến thuyền hẳn hoi. Đồng thời là cũng phải sòng phẳng với khách du lịch rằng đây là một cái hình thức để mà chúng ta tái hiện và nó chỉ mang đến một trải nghiệm trên sông mà thôi. Hy vọng sau này nó sẽ trở thành một cái sản phẩm du lịch nổi tiếng và chủ chốt của Ngã Bảy. Nói tóm lại, sẽ có những bình luận khen chê cho một đô thị bên bờ kênh Ngã Bảy. Nhưng hãy tưởng tượng, từ một vùng mênh mông lau sậy, chỉ sau hơn 100 năm, tức là 2 thế hệ, đã có một đô thị sung túc. Nơi mà chỉ vài chục năm trước còn là những láng sen, xẻo môn, sậy níu, thì nay đã thành phố xá xóm làng. Thì hãy hy vọng đến một ngày, những bờ kè khang trang sẽ thay thế dần những dãy nhà lụp xụp ven sông, những cây cầu sẽ nối liền 7 ngã, và Ngã Bảy sẽ tiếp tục vang danh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Quý khán giả hãy dành thời gian nán lại để bình luận và đăng ký kênh để xem được những video mới nhất nha. Xin trân trọng cảm ơn.